Sao đây mình? Sao thế đây? Sao thế? Tôi chắc mẹ đi cả đường là đi rồi. Oi, cani. O que é ser, não é, cani? Ela tá na internet. Não filmo mais aqui, pô. Ela tá na internet. Não, tá. Eu quiser botar, tudo. Sai daí, sai! Vai pra cá! É cheio! Foi. Bora! Bora!